Xin chào mọi người, Thương tên là Thương. Xin chào mọi người, tôi là Thơ Nguyễn. Chúng tôi đến từ công ty bất động sản Housing, là công ty hoạt động dựa trên nền tảng công nghệ 4.0 với hai ứng dụng đã rất phổ biến trên thị trường bất động sản hiện nay là Housing Agent và Housing. Đây là cầu nối giúp cho việc mua bán, giúp cho người mua và người bán thuận tiện hơn rất là nhiều. Hiện tại thì Thơ và Thương đang có mặt tại sa bàn dự án Mayhome Capital Phú Quốc, là sản phẩm được vinh danh dự án đáng đầu tư nhất năm 2020 bởi Dodge Property Award. Và đâu là lý do mà Mayhome Capital Phú Quốc có thể giành được số phiếu tuyệt đối từ ban giám khảo, và liệu rằng Mayhome Capital Phú Quốc có đáng để đầu tư? Bản thân Thơ và Thương là những chuyên viên tư vấn thì chúng tôi có toàn quyền lựa chọn rất là nhiều dự án khác nhau để đề xuất cho khách hàng. Tuy nhiên, Mayhome Capital Phú Quốc đã hoàn toàn thuyết phục chúng tôi bằng 6 lý do sau đây. Lý do đầu tiên, giống như nhà đầu tư bất động sản Donald Trump đã từng chia sẻ, để đầu tư một dự án thì mối quan tâm hàng đầu luôn là vị trí. Vâng, và Mayhome Capital Phú Quốc không những thỏa mãn được vị trí chiến lược mà còn về tiềm năng tăng giá sau này. Dự án Mayhome nằm tại tâm điểm nghỉ dưỡng khu vực Nam Bãi Trường, là nơi quy tụ hơn 10 thương hiệu nghỉ dưỡng 5 sao đẳng cấp trên thế giới, phải kể đến như là Salenda, Sean Beach by Melia, Novotel, Pullman, Intercontinental, Regent, và đặc biệt hơn nữa, Mayhome Capital Phú Quốc nằm liền kề với tổ hợp nghỉ dưỡng 5 sao Park Hyatt. Đây có thể được coi là dự án có giá trị đắt đỏ nhất Việt Nam tính tới thời điểm hiện tại. Còn là nơi giao thoa của các tuyến đường huyết mạch như là trục đường DT975, con đường Tỷ Đô đi ngang qua dự án của chúng ta luôn, hay còn gọi là đại lộ trung tâm An Thới, và các tuyến đường nội khu khác. Ví dụ như là thứ nhất mình đề cập đến là đại lộ Bình Minh 36m kết nối thẳng ra vòng xoay và ra đến quảng trường biển. Thứ hai là đại lộ Ánh Sao 24m kết nối thẳng ra con đường dạ bộ ven biển rộng hơn 66m. Thứ ba là phải kể đến đại lộ Hoàng Hôn 30m cũng kết nối thẳng ra con đường dạ bộ ven biển và đồng thời kết nối với tuyến đường DT975 kết nối Dương Đông và Nam Đảo. Bao quanh bởi chuỗi resort khách sạn 5 sao tầm cỡ quốc tế, Mayhome Capital Phú Quốc không khác gì một chiếc phễu lớn đón trọn nguồn khách cao cấp đến phía Nam đảo Ngọc. Bên cạnh đó, việc tiếp giáp với trục đường DT975, nơi có hơn 5 triệu lượt khách du lịch qua lại mỗi năm, còn giúp cho Mayhome Capital Phú Quốc đón một lượng khách khổng lồ. Chưa kể đến việc là dự án của chúng ta khá là gần những cái khu du lịch như là khu du lịch Bãi Sao, Bãi Khem, Bãi Trường hay là cáp treo Hòn Thơm, thác Suối Tranh vân vân. Kết hợp với nguồn du khách từ chính dự án sẽ giúp cho Mayhome Capital Phú Quốc trở thành điểm đến vô cùng độc đáo. Và điều đặc biệt khiến dự án Mayhome Capital Phú Quốc khác hẳn so với những dự án còn lại, đó chính là hai từ tâm huyết của chủ đầu tư Tân Á Đại Thành. Với 27 năm hoạt động trong lĩnh vực giải pháp nguồn nước sạch, len lỏi vào từng ngóc ngách, hiểu rõ văn hóa từng vùng miền, thương hiệu quốc gia Tân Á Đại Thành đã trở nên vô cùng quen thuộc với người dân Việt Nam. Nhưng không dừng lại ở đó, với mong muốn mang cái giải pháp nguồn nước và năng lượng sạch ứng dụng vào các khu đô thị ở Việt Nam, thì năm 2019, Tân Á Đại Thành sau chặng đường 10 năm nghiên cứu, ấp ủ và đặt nền móng vững chắc đã ghi dấu và bứt phá thành công trên thị trường bất động sản với thương hiệu Mayland và dự án đầu tay Mayhome Capital Phú Quốc. Wow, quả không hổ danh là nhà phát triển bất động sản sáng tạo nhất Việt Nam năm 2020 được bình chọn bởi Dodge Property Award. Vâng, và chúng tôi là Housing, sàn giao dịch bất động sản thông minh hàng đầu Việt Nam, phải nói là vô cùng tự hào khi được là đại lý chiến lược phân phối dòng sản phẩm bất động sản cao cấp của tập đoàn Tân Á Đại Thành Mayland. Và lý do thứ ba, như mọi người cũng đã biết, những diễn biến của Covid-19 khiến cho các nhà đầu tư càng có xu hướng an toàn hơn và chắc chắn hơn. Nhà đầu tư tìm kiếm những dự án mà về mặt pháp lý đã được xử lý chuẩn chỉnh, rõ ràng và minh bạch. Thì đây cũng chính là cái điểm mạnh và là điểm khan hiếm của Mayhome Capital Phú Quốc. Lý do tại sao thì thôi nó có thể giải thích cho mọi người cùng biết được không? Vâng, thì như mọi người cũng đã biết thì tổng cái diện tích hòn đảo Phú Quốc của chúng ta nó chỉ hơn 574 km² thôi, nhưng mà 3/4 diện tích đảo là đã rừng nguyên sinh quốc gia và còn được bảo tồn, thì 1/4 còn lại là đất thương mại và để ở. Thì thành ra là đất thương mại để ở đã ít rồi, thì đất để ở mà có giá trị sổ đỏ sở hữu lâu dài thì càng khan hiếm hơn đó anh chị. Và chính xác tỷ lệ này chỉ là 6% trên tổng diện tích của cả hòn đảo. Thơ xin được nhắc lại, chỉ là 6% tỷ lệ đất được cấp sổ đỏ sở hữu lâu dài. Và Mayhome Capital Phú Quốc lại là dự án nằm trong cái con số 6% hiếm hoi này. Đó, như quý vị cũng đã biết thì Phú Quốc là đảo, việc quy hoạch quỹ đất ở trên đảo là cực kỳ khó khăn. Do đó để tìm kiếm được một dự án có thể sở hữu lâu dài tại Phú Quốc trong tương lai là cực kỳ
hiếm. Riêng đối với dự án Mayhome Capital Phú Quốc của chúng ta thì cơ bản đã hoàn tất các thủ tục về pháp lý và đặc biệt đã được cấp quyền sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, hay còn nói cách khác là được cấp sổ đỏ rồi đó quý vị. Thì nếu trong trường hợp mà anh chị có muốn thấy tận mắt, sờ tận tay thì Housing chúng tôi rất hân hạnh mời mọi người đến văn phòng chủ đầu tư tại 418 Lý Thường Kiệt, quận Tân Bình để chứng thực nhé. Lý do thứ tư, với tổng diện tích lên đến 56,09 hectare, có thể xây dựng lên đến 2.000 căn. Tuy nhiên chủ đầu tư chỉ quy hoạch dự án với mật độ là 35%, tương đương 1.435 căn. 65% quỹ đất còn lại chủ đầu tư chỉ tâm huyết để làm một việc duy nhất. Thưa có biết là việc gì không? Thôi tôi nói luôn đi. Thì ở đây 65% này chủ đầu tư muốn kiến tạo khu đô thị này thành một nơi đáng sống. Mà nhắc đến một khu đô thị đáng sống thì không thể nhắc đến những mảng xanh và công viên. Thì ở đây ngay tại sàn bàn chúng ta có thể nhìn thấy có tổng cộng là 56 độ cây xanh lớn, 18 độ cây xanh nhỏ. Những lối đi bộ này đều được trang trí bởi những loài hoa đặc trưng dẫn chúng ta đến 3 công viên chủ đề. Đầu tiên là phải kể đến công viên hồ, thứ hai là công viên sông, thứ ba là công viên đại dương. Tổng diện tích của 3 công viên chủ đề này lên đến 8 hectare, bao gồm tất cả các tiện ích đẳng cấp bậc nhất đáp ứng được nhu cầu của cư dân và cả du khách đến đây. Có thể kể đến là chòi cắm trại này, hồ điều hòa, nhà hát lan tỏa, viện ngư dân, đồng cỏ cổ tích, vân vân. Và ngoài ra ở đây còn có thêm một trục cảnh quay dài 1.200 m bắt đầu từ đường Kim Giao nối thẳng qua công viên Đại Dương và đi thẳng về phía biển. Thì ở đây tương lai là tuyến phố đi bộ và chợ đêm sầm uất thứ hai của Phú Quốc. Thôi chắc chắn rằng khi là quý anh chị đã dạo tới đây rồi thì sẽ không muốn rời đi đâu. Vì ở đây có tới 123 điểm check-in đặc sắc khác nhau, thỏa sức và sưu tầm những bức hình độc đẹp và lạ nữa. Bên cạnh đó thì trục cảnh quan còn là nơi tập trung các shop house bày bán những món ngon, đặc sản của Phú Quốc cũng như là những món quà lưu niệm chỉ có tại đảo Ngọc. Với anh chị mà đi dạo trên phố đêm này thì nên nhớ chú ý tới hòm bao của mình một chút xíu nha, vì dự kiến là sẽ xài nhiều ở đây đó. Ngoài ra để đảm bảo bước khoảng 200 m thì cư dân sẽ dễ dàng tiếp cận các khu vực tiện ích chung, thì mỗi phân khu sẽ có một club house riêng biệt, tích hợp phòng khám đa khoa quốc tế, khu thể thao phức hợp, trung tâm giải trí, thư viện và hồ bơi. Và nhiều tiện ích khác như là phòng gym, spa, bowling, rạp chiếu phim, mà kể chắc tới sáng cũng chưa hết. Ở một diễn biến khác, một điểm mà khi nhắc tới Phú Quốc rất là ít người biết đó là thực trạng về nguồn nước sạch tại đảo Ngọc. Theo đó thì tỷ lệ dân được cấp nước sạch chỉ từ 65 đến 67%. Thấu hiểu nỗi khó khăn này, tập đoàn Tân Á Đại Thành đã phải kết hợp với một đối tác chuyên giải pháp về nước sạch, đó là tập đoàn Chunghonai của Hàn Quốc, để làm sao mà toàn bộ khu đô thị của mình đều được trang bị hệ thống lọc nước 3 lớp theo tiêu chuẩn quốc tế. Quý anh chị có thể tưởng tượng là mình có thể uống nước trực tiếp tại vòi, hay là mình rửa rau, sinh hoạt, giặt giũ, tất cả đều bằng nước tinh khiết La Vi. Và chưa hết nha, mỗi căn nhà ở đây còn được trang bị thêm một bộ máy pin năng lượng mặt trời, và sử dụng năng lượng sạch đang là xu hướng mới trên toàn thế giới. Anh chị nhà mình không phải tốn chi phí tiền điện mỗi tháng, mà còn trong trường hợp mình dùng dư, mình có thể bán ngược lại cho mạng điện lưới quốc gia, một giải pháp vừa tiết kiệm mà vừa sinh lời nữa. Và lý do cuối cùng, tôi nghĩ là tất cả các nhà đầu tư đều sẽ rất là quan tâm, đó là về chính sách thanh toán. Hiện tại thì đối với phân khu đang mở bán Rosada thì hiện tại là chủ đầu tư cũng đang hỗ trợ chính sách thanh toán khá là hợp lý. Đó là việc ví dụ như trong trường hợp mà khách hàng không sử dụng gói vay của ngân hàng thì quý khách hàng có thể được chiết khấu lên đến 8% trên tổng giá trị sản phẩm. 8% nhiều đấy. Mà giá này là giá đã có VAT nha mọi người. Đó, trong trường hợp như là quý khách hàng có sử dụng gói vay của ngân hàng liên kết với chủ đầu tư như là MB Bank hoặc là Vietcombank thì quý khách hàng có thể được vay lên đến 65% với thời gian ân hạn gốc và hỗ trợ lãi suất 0% lên đến 18 tháng. Như vậy là với vốn tự có thì các nhà đầu tư 23% tương ứng với 1,8 tỷ đồng đã có thể sở hữu một căn nhà phố ven biển ngay tại đảo Ngọc Phú Quốc với giá trị pháp lý, sở hữu lâu dài, có tính thương mại cao và ngay tại phân khu đẹp nhất của dự án. Vâng, và nhằm tri ân đến những khách hàng đã tin tưởng và đồng hành cùng với Tân Á Đại Thành từ những bước đi đầu tiên, chủ đầu tư đang áp dụng một ưu đãi tặng một bộ quà tặng kim cương trị giá 100 triệu đồng và một bộ giải pháp về nguồn nước và năng lượng sạch trị giá 250 triệu đồng. Phần thưởng khá hấp dẫn đúng không mọi người? Đặc biệt là từ đầu năm đến nay á, nếu mà phải chọn ra địa bàn có chuyển biến tích cực nhất về quy hoạch thì không đâu xứng đáng hơn Phú Quốc mọi người ạ. Đặc biệt là khi là
huyện đảo đã hoàn thành việc tiến hành lấy ý kiến cử tri với tỷ lệ là 96,28%, thì tỉnh Kiên Giang cũng đã hoàn thiện hồ sơ và trình lên chính phủ đề án thành lập thành phố Phú Quốc. Như vậy là Phú Quốc đang trong quá trình tiến nhanh tới mục tiêu trở thành thành phố biển đảo đầu tiên tại Việt Nam. Và theo như những kinh nghiệm đầu tư đón sóng quy hoạch, thì khi địa phương đã lên thành phố thì giá trị bất động sản sẽ gia tăng một cách chóng mặt, và đặc biệt là đối với những bất động sản có giá trị pháp lý sở hữu lâu dài. Vậy là Thương và Thơ là vừa đưa mọi người tham quan Sa Đéc một vòng, và đồng thời cũng đã có những cái phân tích cụ thể về tiềm năng và khả năng đầu tư của dự án Mayhomes Capital Phú Quốc. Nếu như quý anh chị có câu hỏi nào thêm về dự án hoặc là cần tư vấn chọn căn thì vui lòng để lại số điện thoại bên dưới để Hu Dinh liên hệ lại nhé. Đừng quên like và share video của Hu Dinh để chúng tôi có thêm nhiều động lực để gửi tặng đến quý nhà đầu tư những sản phẩm chất lượng hơn. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào và hẹn gặp lại.